Đại Nghĩa xin gửi lời chào đến tất cả quý vị khán giả đang đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Thưa quý vị, chương trình Hát Mãi Ước Mơ do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện. Và thông qua chương trình này chúng ta sẽ cảm thấy rằng là cuộc sống này còn có rất là nhiều điều có ý nghĩa và chúng ta sẽ lan tỏa tình yêu thương đến cho những người có hoàn cảnh khó khăn hơn chúng ta. Và những người đồng hành cùng với chương trình Hát Mãi Ước Mơ xin được giới thiệu đầu tiên là vị giám khảo chính danh ca Ngọc Sơn. Tiếp theo xin được chào đón ca sĩ Võ Hạ Trâm. Xin chào hai vị giám khảo chính và xin mời hai vị giám khảo về với vị trí của mình nhé. Cảm ơn anh. Ngày hôm nay, nhân vật khách mời của chúng ta là một nhân vật rất đặc biệt. Cái nhân vật này có một tâm hồn trẻ trung. Xin được chào đón giám khảo khách mời của ngày hôm nay. Wow. Ca sĩ Vũ Hà. Trẻ quá ta. Chào thầy. Chào mà công nhận anh cũng dạng miệng ghê. Mình nói chào bé cái quay qua anh chào thầy liền vậy đó. Có cái bí quyết gì không anh Hà? Thì anh chỉ nghĩ đơn giản lắm, có nghĩa là cuộc sống mình mà đừng có sân si nhiều. Trời cho nhiều lấy nhiêu. Vì hàng xóm họ yêu quý, họ hay cho mình đồ ăn, bạn bè thì hay cho quà, gặp đồng nghiệp thì người ta giúp đỡ mình trong lúc khó khăn, hoặc là ví dụ mình xin nhạc hoặc là xin bài hát mà gặp nhạc sĩ đó, người ta đưa bài mà không có lấy tiền. Cái thấy là mình vui vẻ, thế là mình trẻ. Với những cái người mà có một cái cuộc sống như anh Hà, thật ra là một cái điều đáng mơ ước đó. Một cuộc sống bình yên, một cuộc sống vui tươi. Nhưng mà anh biết không, trong cuộc sống mình không phải ai cũng gặp may mắn như anh. Cũng sẽ có rất là nhiều người có những cái hoàn cảnh khó khăn, đau khổ, thậm chí vô cùng nghiệt ngã nữa. Mà trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ của chúng ta sẽ gặp những cái hoàn cảnh như thế. Vậy anh có một cái lời nhắn gửi gì đến những nhân vật mà có cái hoàn cảnh như vậy hay không? Cuộc đời, số phận thì không ai có thể lựa chọn được. Cho nên là có những con người họ chẳng may rơi vào cái hoàn cảnh mà khó khăn như vậy thì Vũ Hà chỉ xin đã khuyên mọi người là cố gắng. Không phải là mình là người đau khổ nhất trong cuộc sống này, có những người họ còn khổ hơn mình nữa, cho nên mình cứ là cố gắng lên một chút thì bảo đảm là sẽ vượt qua được cái khó khăn đó. Cảm ơn anh và mời anh về vị trí của mình nha, xin mời. Và thưa quý vị khán giả, như những gì mà anh Vũ Hà chia sẻ thì cái điều đó nó sẽ là một cái liều thuốc tinh thần dành cho tất cả chúng ta, không riêng gì một ai. Nếu chúng ta gặp những cái hoàn cảnh hoặc những câu chuyện nó không vui, và nếu chúng ta giữ được cái tinh thần của mình thì ít nhất mình cũng đã phần nào mình xoa dịu được những cái tổn thương mà mình đang gặp phải. Và bên cạnh đó chúng ta còn sẽ có những cánh tay của những người xung quanh, những người luôn luôn san sẻ tình yêu thương, chìa tay ra để giúp đỡ chúng ta vượt qua những cái giai đoạn khó khăn nghiệt ngã của cuộc đời. Và chương trình Hát Mãi Ước Mơ là một chương trình mang ý nghĩa nhân văn với thông điệp như thế, cất cao tiếng hát để lấn át khó khăn. Còn ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với vòng thi đầu tiên, vòng ước mơ. Thưa quý vị, chúng ta đang ở vòng thi đầu tiên của chương trình Hát Mãi Ước Mơ. Ở vòng thi này chúng ta sẽ được xem qua 4 câu chuyện do 4 người bạn mang đến đây để kể cho chúng ta nghe. Vậy thì ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện đầu tiên. Một câu chuyện đến từ vùng đất mũi Cà Mau. Mời quý vị cùng theo dõi. Tôi Nguyễn Ngân Nê, năm nay 67 tuổi, quê quán Láng Tượng, xã Tân Đông, huyện Cái Nước, Cà Mau. Nhà này nhà nước cho, nhà tình thương cho, năm nay nó cũng 10 năm, mười mấy năm rồi. Nhà có 2 chồng già, có 3 đứa khuyết tật, với 2 đứa cháu nội, có anh thằng không biết nói. Ba mẹ nó đi mần, bỏ nhà cho ông nội bà nội nuôi. Ba chị em quýnh lộn rồi kêu đi chết rồi nhảy xuống dưới mương của chú ba ở đây tự giận. Muốn lộ đâu nó lộ thì nửa đêm nữa không. Nó bị tâm thần rồi gì bác sĩ coi là nói nó chất độc màu da cam. Lúc tỉnh thì nó còn biết chút chút, còn tới chừng nó lên cơn rồi nó quạng, nó không có biết gì hết trơn. Người đi người ở nhà canh cho nó chứ không thôi nó quậy quạng, nó quýnh lộn. Đốt nhà luôn mở. Đốt rồi nó đứng đó, nó vỗ tay nó coi, nó cháy. Nó bệnh rồi người ta lại thăm nó tuổi rồi nó khóc. Mà một đứa khóc rồi 3 đứa khóc hết trơn. Em tên là Quỳnh Bửu Nguyên, năm nay 28 tuổi,
đến từ ấp Láng Thượng, xã Tăng Đông, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau. Gia đình bác Hai thì hiện giờ thì chỉ trông chờ vào cái tiền trợ cấp hàng tháng của 3 người con khuyết tật, chứ không có cái nguồn thu nhập khác. Thì hai bác già lớn tuổi cũng không làm gì ra tiền. Vợ tôi thì nó thói quá, cột sống rồi đau khớp một tuần cái bác sĩ vô tới nhà chích 3-4 lần vậy. Bác sĩ có kêu phải đi mổ, chứ không mổ sau này nó liệt. Ông bệnh phổi tắc nghẽn, tính chết rồi. Chiều sửa soạn trở về làm đám. Ai cũng nghĩ tôi chết hết trơn, không còn sống. Sao mà từ từ cái ổng kêu còn nước còn tát để lại, rồi từ từ nó chích thuốc nó tỉnh. Về dọn hết trơn cây cối, mua lò mua than mua đồ hết trơn, chuẩn bị làm đám trở về mà. Giờ uống thuốc hàng ngày luôn nha. Có khi mua thuốc xịt thuốc hít không có tiền rồi là cũng phải đi hỏi mượn người ta ấy, rồi có tới lương rồi trả. Rồi chú đâu có dám mần sợ nó tái phát lại, nó đi bất tử rồi không hay biết, rồi tội nghiệp cho mấy đứa nhỏ. Sợ dữ trời lắm. Nếu ổng ra đi rồi mẹ con nó biết sống cuộc sống làm sao nữa. Tôi là biết sống ngày nào lo cho con ngày nấy. Qua chương trình này thì cũng mong muốn giúp hai bác là có một số tiền trang trải cái phần nào cuộc sống trong thời gian tới được tốt hơn. Em sẽ hát cho ước mơ của gia đình bác Hai đây. Tôi buồn, nếm với tôi cay đắng tôi hận. Lúc tôi cười mẹ còn vui hơn, cả cuộc đời của mẹ là con. Mẹ tôi bước với tôi những bước chân đầu, té tôi đau mẹ gấp trăm lần. Lúc tôi cần là mẹ bên tôi, lớn khôn rồi ngỡ còn trong nôi. Mẹ ơi, con lớn lên giữa một vòng tay, nhưng yêu thương con chưa thiếu một ngày. Lúc vui buồn của một phút con trai, mẹ là cha mà con mơ tìm thấy. Mẹ ơi, bao tháng năm vất vả ngược xuôi, cho hôm nay con khác giữa mọi người. Sau ánh đèn con chỉ có mẹ thôi, cảm ơn mẹ hy sinh cả cuộc đời. Mẹ ơi, con lớn lên giữa một vòng tay, nhưng yêu thương con chưa thiếu một ngày. Lúc vui buồn của một phút con trai, mẹ là cha mà con mơ tìm thấy. Mẹ ơi, bao tháng năm vất vả ngược xuôi, cho hôm nay con khác giữa mọi người. Sau ánh đèn con chỉ có mẹ thôi, cảm ơn mẹ hy sinh cả cuộc đời. Cảm ơn em. Đi đâu vậy? Ở đây với anh với mọi người chứ. Hát xong cái sợ quá đi vô liền hả em? Bữa Nguyên. Dạ em chào anh Nghĩa, em chào ba vị giám khảo, chào tất cả các quý vị khán giả đang xem chương trình ngày hôm nay. Hôm nay giọng hát của em ở cái nơi tận cùng của Tổ quốc. Cái giọng hát em rất trong và sáng, giọng đẹp lắm đó, giọng mạnh lắm nha. Em hát rất tốt, chúc mừng em nha. Dạ em cảm ơn
Chú Ngọc Sơn. Thì anh thấy người miền Tây của mình thì ai cũng chất phác. Anh thích là cái chân thật, cái giọng hát của em nó chân thật giống y như con người miền Tây vậy đó. Chỉ cho mình một cái tip là mình cứ đọc cái lời bài hát tình cảm như thế nào thì khi mình hát á, mình cứ hát y chang lúc mình đọc vậy đó. Ví dụ là đọc mẹ ơi con yêu mẹ nhiều thì khi mình hát cái tình cảm mình cũng vậy chứ không phải là đọc mẹ ơi con yêu mẹ nhiều thì hát nó cũng mẹ ơi con yêu mẹ nhiều như vậy. Dạ em cảm ơn ba vị giám khảo ạ. Dạ, ngày hôm nay rất tiếc là vì đường xá xa xôi, với vậy bác Nê cũng không có khỏe trong người, cho nên là bác không đến đây trực tiếp tham gia chương trình cùng với chúng ta. Vì vậy là chúng ta sẽ nhờ chương trình kết nối với bác. Dạ, con xin chào bác ạ. Xin chào các nhà ba chị giám khảo và đài truyền hình. Dạ, bây giờ là cả nhà mình đã có mặt cũng tương đối đầy đủ ở đây rồi, có ba chị nữa. Dạ con chào bác Nê. Chào cô. Dạ, kinh tế của gia đình là bây giờ dựa vào cái tiền trợ cấp của nhà, của địa phương hàng tháng phải không bác? Phải. Dạ, cho con hỏi xíu là cái tiền trợ cấp hàng tháng đó là bao nhiêu mỗi tháng vậy bác ha? Mỗi tháng đứa có 540 à. Mà hai bác có làm gì thêm không ạ? Tiền trợ cấp bây giờ tôi mình đâu có nổi. Tôi là chết đi sống lại năm nay nó 4 năm rồi. Chết rồi đó, nhà chỉ sẽ ăn chôn đó. Sao nó tỉnh lại rồi nó bây giờ nó cũng mệt hoài á, phổi tắc nghẽn gì á. Dạ, hiện nay thì cái lá phổi của mình như thế nào rồi bác, nó có tốt hơn không ạ? Cũng đỡ rồi, 10 phần rồi, nó đỡ cũng được 4 năm rồi. Dạ. Mà thuốc uống dữ lắm, mỗi ngày uống không có như giờ này Nghĩa ơi. Dạ. Muốn có số tiền trị bệnh cho vợ nó khỏe bác đừng sống nuôi mấy đứa nhỏ. Dạ, năm nay là bác 65 tuổi rồi, bác hiện nay đang là bị thoái hóa cột sống hả? Thoái hóa cột sống. Giờ là ăn quá trời giúp tôi bị Nghĩa là ngồi không nổi. Dạ, ngồi không nổi. Giờ không có tiền chị. Bây giờ lo ba đứa nhỏ nào, nhỏ này bưng nước uống không được có đâu nữa. Khổ dữ trời lắm. Đâu có uống nước nào được đâu. Lo chăm sóc nó bệnh mà đâu có được đi nằm bệnh viện rồi nó bỏ nhà nó đi mất. Dạ. Không có tiền cho chị nữa. Ăn cũng không đủ nữa. Dạ. Chết đời nào mà ba đứa nhỏ này không biết sao nữa. Con thương cô chú á, tại ba con là 95 tuổi. Con thương cô chú như là người ruột thịt như cô chú của con vậy, con thương mấy em lắm. Cố gắng giữ gìn sức khỏe nha. Đây gửi cho gia đình 10 triệu nha. Yên tâm, thương lắm, anh thương lắm nha anh Ngọc Sơn. Dạ con chào cô chú. Dạ. Con cũng gửi cô chú 5 triệu để trang trải cho cuộc sống cô chú nha. Hai bác ơi, riêng phần con gửi cho nhà mình 3 triệu nha hai bác. Dạ, để hỗ trợ phần nào cho những cái khó khăn của nhà mình. Dạ, con xin được chào tạm biệt cả nhà mình ạ. Tạm biệt cả nhà. Bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện tiếp theo để hiểu hơn về tấm lòng của những người làm cha làm mẹ nha. Mình tên là Trần Thị Nghi Xuân, sinh năm 1982. Hiện là mình là giáo viên dạy âm nhạc tại trường trung học cơ sở Võ Duy Dương, thị xã Kiến Tường, tỉnh Long An. Tiếp xúc với học sinh thì chị thấy là các em học sinh rất là vui tươi, rất là hồn nhiên. Chị cũng có suy nghĩ là nhà chị, cháu chị là nó bị não úng thủy, không biết nữa sau này là nó có đi đứng, có được hoạt bát, có được đi học như là các em học sinh của mình đang dạy hay là không. Bé phát bệnh là khoảng 5 tháng rưỡi, cũng như đầu to dần lên á. Rồi mới đi lên Nhi đồng 1 khám thì nói là bé bị não úng thủy. Đau lòng lắm. Nói chung là mới nghe là đã đau rồi. Nhìn thấy hoàn cảnh của em mình không có đất, không có nhà, rồi bôn ba cực khổ. Chồng hiện tại thì làm sửa máy phun phân, máy xịt thuốc. Khi nào mà người ta làm lúa thì người ta mới đem máy để người ta đi sửa, rồi mới đi làm hồ hay đi dắt lúa mướn gì đó để kiếm thêm thu nhập. Nói chung là thu nhập nó cũng không có ổn định.
chị thì ở nhà thì chị có bán chè thêm vậy đó, đang phụ thêm. Nó thì chừng nào mà như vô thứ bảy chủ nhật hoặc là chị nghỉ hè hay là cái gì đó thì nhờ chị giữ, chứ cũng không có bán điều độ nữa, tại vì bé thì bệnh thất thường lắm. Nói chung là không biết đứng, không biết ngồi, không biết nói chuyện. Nói chung là mình nói cái gì nó cũng không hiểu. Hiện tại giờ sức khỏe cũng yếu nữa, tại vì nó bị biến chứng á. Mới đầu thì não ống thủy, nhưng mà sau thì nó biến chứng qua động kinh. Mấy lần đầu á, là rất là sợ, xỉu lên xỉu xuống luôn á, tại vì nó tím tái, nó giật mà nó co người co rút, rồi nó tím tái mà nó đứng trọng mắt vậy đó. Nói chung là rất là sợ. Rồi thời gian sau thì quen, cứ 1 tháng là nó giật 1 lần, có khi 1 tháng nó giật 2 lần. Thì lên xin bác sĩ thì bác sĩ nói là giờ cái liều của nó rất là cao rồi, người ta không có cho nữa. Rồi bây giờ nó qua bên viêm giác mạc nặng nữa. Mới đầu thì con bên trái, mà giờ qua luôn con bên phải rồi. Khoảng 1 năm trước á, là đi lên thì bác nói là cháu có thể đi được, đã cũng gõ vô cái giò khám thì bác nói là có thể đi đứng được, nhưng mà nói chung là không có điều kiện, tại vì tập rồi ví dụ như mua này mua kia thì phải có kinh phí. Thì ước mong thì nói chung cũng có số vốn để cho hai chồng nó làm, có tiền hơn giúp gia đình nữa. Như sữa rang đồ này kia, mua đồ thêm. Làm cho công việc nó trang tu xíu, có tiền đỡ xíu lo cho bé. Như cầu mong cho bé là biết đi, biết đứng, biết nói chuyện như bao đứa trẻ khác. Nói chung là đừng bệnh nữa. Thì cái hoàn cảnh là của hai vợ chồng rất là khó khăn, con bệnh, hai vợ chồng thường xuyên ở bệnh viện, nhưng mà cái tình cảm giữa hai vợ chồng thì rất là gắn kết, cho nên là mình thấy hoàn cảnh như thế cho nên mình đăng ký tham gia chương trình Hát Mãi Ước Mơ để phụ giúp một phần nào đó gánh nặng cho em của mình. Đi dưới trời khuya dạo đêm lấp lánh, tiếng hát ai vang động cây rừng. Phải chăng em cô gái mở đường không thấy mặt người, chỉ nghe tiếng hát. Ôi những cô con gái đang ngày đêm mở đường, hỏi em bao nhiêu tuổi mà sức em vì đường. Em đi lên rừng cây xanh mở lối, em đi lên núi núi phải cúi đầu. Em đi bắc những nhịp cầu, nối những con đường tổ quốc yêu thương, cho xe thẳng tới chiến trường. Cô gái mình quê ra đi cứu nước, mái tóc xanh xanh tuổi trăng tròn. Bàn tay em phá đá mở đường, gian khó phải đường em tiến bước. Em có nghe tiếng súng nơi tiền phương giúp lòng, miền Nam tha thiết gọi cả nước ta lên đường. Tiếng nói Bác Hồ trong tim người sáng, như sao mai lấp lánh rồi núi rừng, rồi cho em đắp chặng đường trên đất quê nhà tổ quốc yêu thương. Ôi con đường mới anh hùng. Đi dưới trời khuya sao đêm lấp lánh, tiếng hát ai vang động cây rừng. Phải chăng em cô gái mở đường không thấy mặt người, chỉ nghe tiếng hát. Ôi những cô con gái đang ngày đêm mở đường, hỏi em bao nhiêu tuổi mà sức em vì đường.
Thưa quý vị, chúng ta vừa nghe một sáng tác của nhạc sĩ Xuân Giao, Cô Gái Mở Đường, với tiếng hát của chị Nghi Xuân. Và xin được mời gia đình của bé Ngọc có thể lên sân khấu ạ. Hiện nay công việc gia đình mình thì như thế nào Vàng? Dạ em thì đi bán đồ ăn vặt á, em nấu chè. Dạ thì bán một ngày á có khi được trăm mấy vậy đó, nhưng mà có khi vài chục cũng có. Rồi khi mình đi làm như vậy thì ai ở nhà chăm bé em? Dạ em gửi chị với lại ông ngoại bà ngoại. À. Dạ. Bé là hoàn toàn bé không biết gì luôn. Dạ không biết gì hết. À. Cái vấn đề úng thủy não của bé chị, bên bác sĩ người ta nói có cách chữa trị không? Dạ thì giờ cứ đặt ống vậy nè chị. Dạ. Dạ đặt ống dẫn lưu á, ống vi sinh á, dẫn lưu đặng cho nước nó thoát xuống bao tử á, là bé mổ. Bây giờ hiện tại là vẫn có cái ống dạ đó. Dạ đúng rồi, cái đó là mang suốt đời á chị. Dạ. Chứ bé không biết gì hết á, không biết giờ nào đói giờ nào ấy, con không biết đòi không biết la gì hết á. Là bé cứ như vậy thôi hả? Dạ cứ vậy thôi. Bé đã mổ được mấy lần rồi em? Dạ 4 lần. Là mổ cái đầu hả chị? Dạ 4 lần. Và mỗi một lần như vậy thì cái chi phí mổ là bao nhiêu tiền em? Dạ 30 triệu. Mỗi lần mổ là em phải đi xin. Nhưng mà sắp tới có phải mổ nữa hay không em? Dạ giờ cũng không biết nữa, nó đừng có tắt ống thôi. Ống dẫn lưu nó dẫn lưu bình thường thì được, còn hễ nó tắt ống thì phải mổ trở lại, đặt ống lại. Anh nghe nói rằng mình có một cái ước mơ là mua được cho bé một cái đôi giày để tập đi thôi phải không em? Dạ đúng rồi, nhưng mà em cũng không biết cái đó là bao nhiêu tiền, tại không có tiền rồi không có dám hỏi. Nhưng mà bác sĩ hồi nãy là chỉ có nói là bác sĩ đã xem cái chân của bé và nói là bé có thể dạ có thể đi, dạ có thể đứng đi được á. Tại cái giò bé do hồi lúc mổ mà bé bị sốt co giật nhiều lần á, rồi không cứ chọc tủy hoài á, rồi không có tìm ra bệnh á, rồi cái giò nó mới yếu tới bây giờ. Những người làm mẹ mà thấy mấy cảnh này chịu không nổi. Em hồi nãy em thấy cái cảnh bé co giật, em nói thiệt em chịu không nổi. Nó đau lòng lắm. Và thật sự em cũng không biết làm gì hơn. Em rất là chia sẻ với cái nỗi niềm của chị và cái bệnh tật của bé. Em xin gửi chị 5 triệu để chị trang trải cái tiền thuốc men cũng như là sinh hoạt trong gia đình. Và em hy vọng và cũng cầu chúc cho chị sẽ sớm có được một nhà mạnh thường quân nào đó để tài trợ cho bé. Có thể là trong một cái bước đường dài sau này để có bé có thể hồi phục được một phần nào đó trên cơ thể của mình. Ví dụ như bé có thể đi được, hoặc là có thể giúp cho bé nhận biết được cuộc sống và nhận biết được ba mẹ. Đây bác Sơn, bác Ba cũng gửi cho con 5 triệu nha. Ba nè, ra đi, thương quá hơn. Con nha, con gái nha. Ôi thương quá. Cảm ơn cô Võ Hà Trâm. Thế này, trước mắt thì anh cũng sẽ giống như hai vị giám khảo bên đây, anh sẽ gửi tặng cho gia đình mình một số tiền nhỏ nha. Anh sẽ gửi tặng cho bé là 3 triệu ha. Nhưng mà nếu như một lát nữa anh xuống dưới đó, hoặc là em có thể gọi điện liên lạc với bác sĩ để tìm hiểu xem về cái đôi giày đó nó như thế nào. Và nếu như nó nằm trong khả năng của anh thì anh hứa anh sẽ tặng cho bé cái đôi giày như chiếc xe mà em vừa mới diễn tả đó, để giúp cho bé có thể tập tự đứng lên và tự đi lại nha. Dạ em cảm ơn. Dạ thưa các vị giám khảo, chúng ta sẽ quay trở lại với Nghi Xuân. Đối với chất giọng của chị có một cái chất giọng rất là khỏe, phong cách rất là tự tin. Chắc có lẽ là khi mà mình đứng lớp á, và mình hát, mình đàn trước các em thiếu nhi, các em học sinh á, cho nên là mình có cái sự tự tin và dạng dĩ đó, cho nên lên sân khấu em thấy chị rất là tự tin. Mà chỉ có một chút xíu vấn đề là bởi vì cái bài này có những cái phần trầm rất là nhiều, mà mình lại bị hạn chế cái phần trầm đó. Còn cái phần cao chị rất là tốt. Có một câu nói là 1 năm trồng cây bằng 100 năm trồng người, đúng không? Tại vì chị là cô giáo, cho nên cái giọng hát của chị khi mà chị hát lên thì người khán giả cảm nhận được, có nghĩa là em được truyền tải cái lửa của một người thầy cho học sinh. Và cái giọng hát vừa rồi của chị hát bài này thì cũng truyền được cái lửa của bài hát cho người nghe. Thì em cái cảm nhận thế thôi. Chúc mừng chị. Dạ xin cảm ơn. Dạ cảm ơn các vị giám khảo và cảm ơn chị nha. Mời chị có thể vào trong nghỉ ngơi. Dạ thưa quý vị, như vậy chúng ta đã đi qua 2 câu chuyện, và câu chuyện nào cũng để lại trong chúng ta rất là nhiều những cảm xúc. Tiếp theo sẽ là một câu chuyện mà đôi khi chúng ta thấy nó thấp thoáng đâu đó ở xung quanh chúng ta, bởi vì đây là một cái điều mà
rất có thể dễ dàng xảy ra với chúng ta. Đó là những cái tai nạn, những cái tai nạn hy hữu, những cái va vấp mà bình thường chúng ta ít khi nào nghĩ đến, nhưng đôi khi nó đến và mình không có trở tay kịp. Ngay bây giờ chúng ta sẽ đến với câu chuyện của gia đình anh Nguyễn Phương Lam. Mẹ đang tắm áo nhỏ, bây giờ đang mùa xuân, cái hoa vài cái lá. Mẹ đi trên hè phố, nghe tiếng con đập thầm, mẹ nghĩ đến bàn chân. Tôi tên là Nguyễn Thế Phong, tôi đang sống ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên và đang hoạt động thiện nguyện. Và được biết đến gia đình của anh Lam đang khó khăn. Tôi cũng đã trải qua bổn phận làm cha làm mẹ, cho nên tôi thấy hoàn cảnh của anh Lam thật thấy xót xa. Dạ, tôi tên là Nguyễn Phương Lam, hiện đang 35 tuổi, hiện đang sống ở Phú Yên. Cách đây khoảng 4 tháng hơn, tôi có vào Bình Dương làm sông nước và không may bị té giang. Khi đi khám bác sĩ đoán bị dập la lách, lâu ngày tổn thương la lách nên phải cắt mổ. Khi về nhà thì vợ cũng gần ngày sinh. Khi cháu sinh ra thì bác sĩ bảo là cháu bị dị tật bẩm sinh 2 chân và tay. Tôi là lao động chính trong nhà, mà tôi là bị vậy không làm được, mà còn con bị vậy nên tôi rất là không biết làm sao. Mấy tháng trước chồng em vô Sài Gòn làm, bị tí giang giáo. Tôi nghĩ em đang bầu ở nhà, hai mẹ con ăn mắm ăn muối lay lắc qua ngày. Chồng thì tí bệnh, thì em sinh ra thấy bé bị dị tật thì cũng buồn lắm, không muốn sống nữa. Nhưng vì chồng vì con, em phải sống để nuôi con, nuôi 2 đứa nhỏ, cho vô ăn học, rồi mai mốt cho bé đi được bình thường như bao đứa chị khác. Nhiều khi tôi nghĩ tôi là lao động chính trong gia đình. Trong một thời gian mà tôi đã bị tai nạn và một thời gian sau sinh con, mà con bây giờ là tôi rất là buồn. Nghĩ đi nghĩ lại cũng phải cố gắng còn lo cho con, 2 đứa con nhỏ nữa, còn chị lớn 8 tuổi còn học lớp 2. Nên là tôi phải cố gắng mong vết thương cho nhanh lành, còn là xin việc làm nữa, kiếm tiền lo cho con và vợ. Tôi cũng không có ước mơ gì cho tôi thì ước mơ cháu Tường Quy mới sinh 4 tháng tuổi của tôi sau này phẫu thuật và được đi lại là tôi vui rồi. Và chị lớn của cháu học tới nơi tới chốn là vợ chồng tôi cảm thấy vui rồi, không muốn gì hơn bằng niềm vui khi con nhỏ được sau này đi được. Hiện tại tôi có một đứa con 1 tuổi và tôi thấy bé Vi cũng giống như là con tôi, cho nên tôi rất là thương. Tôi muốn đem cái tiếng hát của mình để giúp đỡ cho bé được có đôi chân lành lặn, và tôi muốn đem giải thưởng của mình để giúp đỡ cho gia đình có vượt qua cái hoàn cảnh khó khăn. Và thông qua chương trình này có ai đó đã xem giúp đỡ cho bé được phẫu thuật và lành lặn, có đôi chân lành lặn như bao đứa trẻ khác. Dạ, vợ chồng tôi cùng cảm ơn anh Phong và anh chị em trong nhóm thiện nguyện bằng xe để giúp đỡ vợ chồng tôi, và đặc biệt là cháu Tường Quy. Vợ chồng tôi không biết nói gì hơn. Cảm ơn anh Phong và các anh chị trong nhóm thiện nguyện để quan tâm và giúp đỡ hoàn cảnh khó khăn của gia đình tôi và cháu ạ. Tôi sẽ cố gắng hết sức để hát giúp cho hoàn cảnh của gia đình anh Lam và bé Vi. Buồn vào hôn không tên, thức giấc nửa đêm, nhớ chuyện xưa vào đời. Đường phố vắng đêm nào quên một người mà yêu thương chót trao nhau trọn đời. Đi rồi làm sao quên, biết tên người quên, biết nẻo đi đường về, và biết có đêm nào ta hẹn hò để tâm tư những đêm ngủ không yên. Nửa đêm lần qua tim
hoài không thôi. Phố đã vắng thưa rồi, biết rằng chẳng duyên thừa, để rồi không gặp nữa về nỗi giấc mơ xưa. Ngày dài buồn lê thê, có hôm chợt nghe gió lăn đầu tìm về, làm rét mướt qua sóng lên vào hồn, làm khô môi biết bao nhiêu lần rồi. Đời còn nhiều băn khoăn, có ai vì thương góp nhặt tâm tình này, gửi sớm đến cô nhân múa nụ cười, và xin ghi kỷ niệm một đêm thôi. Gửi giúp đến cô nhân múa nụ cười, và xin ghi kỷ niệm một đêm thôi. Chúng ta vừa nghe tiếng hát của bạn Thế Phong với ca khúc Nửa Đêm Ngoài Phố, một sáng tác của nhạc sĩ Trúc Phương. Chúng ta sẽ nhờ chương trình kết nối với gia đình của bé Vi nha. Xin mời. Xin chào Lam và Trinh, hai em có thấy và nghe rõ mọi người ở đây không? Dạ nghe rõ, chào anh Đại Nghĩa. Chào em. Cho em hỏi tí xíu là hồi nãy mình nói là bé bị tật hai tay và chân, thì tật như thế nào á anh hả? Dạ hai bàn chân của cháu là đã bị kheo, còn khớp háng là bị tật khớp háng, còn bàn chân đầu gối cháu là nó bị cứng khớp gối nữa, còn tay thì nên nó cũng bị kheo và chạy. Là cái tay nó như thế này đúng không? Bị vậy đúng không? Dạ ngay chỗ cái khớp á, dạ đúng rồi. Dạ hiện giờ bác sĩ nó ở nhà thường xuyên vuốt massage cho cháu để đỡ từ từ nó cứng, bác sĩ chữa. Giờ họ đang điều trị cái chân trước. Vậy thì vẫn có cơ hội có thể bé có thể đi được. Nhưng mà bác sĩ nói cháu nó phải sau này nó phải phẫu thuật nhiều lần đó, cho ca của cháu nó khó. Còn sức khỏe của em thì thế nào rồi Lam? Dạ em cũng đỡ rồi anh. Giờ cũng lén đi làm, mấy hôm nay không có chuyện làm em cũng lén đi làm thì còn đau. Nhưng mà vừa rồi là dập lá lách, sau đó mình phẫu thuật là mình cắt bỏ luôn hay sao em? Dạ cắt bỏ là lách thôi, ở trong bình dương mà trên thùng có cho mọt á. Nhưng mà sức khỏe em như vậy rồi sao em có thể em làm được em? Dạ ráng giờ tiền mua thẻ rồi cho con ráng đi làm, còn đau lắm. Còn Trinh ơi, ở nhà mình có làm thêm cái gì không Trinh? Dạ có, trước kia thì em phụ bán nước, nhưng mà cũng có đưa bi lớn bi nhỏ đi học đồ. Còn từ ngày em đi bí ra thì không đi làm được. Hai vợ chồng em anh thương lắm nha. Anh rất là quý những người công nhân. Mà hai em đã nuôi những người con như vậy mà bị ngay cái chấn thương như vậy, thương lắm nha. Anh gửi đến hai em là 5 triệu, là một món quà rất là nhỏ nha. Rồi chúc hai em hãy giữ vững tinh thần vượt qua. Em cũng gửi gia đình mình 5 triệu, mình trang trải cuộc sống trong gia đình anh ha. Rồi còn anh thì anh sẽ gửi gia đình mình 3 triệu nha. Coi như là hỗ trợ một phần kinh phí cho Lam để Lam có thể đi làm lại nè, cũng như là hỗ trợ một tí để cho bé có tiền mua tã sữa. Còn cái chuyện sau này khi bé đi điều trị ở thành phố thì hy vọng rằng lúc đó nếu như mà còn đủ duyên thì chúng ta cũng sẽ có thể tìm được những vị mạnh thường quân để có thể giúp đỡ cho gia đình mình, hỗ trợ cho bé trong cái khoản chi phí này em nha. Dạ cảm ơn anh. Và bây giờ thì xin mời các vị giám khảo chúng ta hãy dành cho bạn Thế Phong một vài lời nhận xét để bạn ấy có thể thi tốt hơn ở vòng sau. Mời anh Vũ Hà. Chắc vì không hát chuyên nghiệp cho nên là rung cái nhịp á, là bạn bị sai nhịp một chút. Các bạn nên nhớ một cái điều này, nhạc sĩ Trúc Phương viết nhạc thuộc là lão làng, rất là cứng trong những cây đại thụ viết nhạc bolero. Bài này nó gọi là syncope á, vô đầu tăng không à, thành ra các bạn dễ bị, tại vì chọn cái bài này những người bắt đầu mới hát hoặc là hát không cứng dễ bị rớt với khúc này lắm. Đó là cái bài hát. Chứ còn giọng hát thì giọng hát đẹp, giọng hát có tình cảm, giọng ấm, trầm và
Nói chung tôi nghe rất là nhiều cảm xúc. Hy vọng ở vòng 2 thì mình sẽ mạnh mẽ hơn, vững vàng hơn để mình hát tốt hơn Phong nha. Cảm ơn các vị giám khảo và cảm ơn Phong. Và thưa quý vị, tiếp theo chúng ta sẽ đến với câu chuyện của gia đình bác Nguyễn Văn Tân. Mù con mắt, một cái tai, giờ con mắt còn lại nó bị dễ cá, nó bị mờ nữa. Hai cô chú không có con nhưng mà chú vẫn luôn chăm sóc cô, mặc dù cô bị bệnh nhưng mà hai người vẫn nương tựa với nhau. Vợ chồng không có con cái gì hết á, trên đây cũng không có thân nhân, nhưng mà xảy ra tai nạn á, đã bị ai biết vậy đó, cũng mười mấy năm rồi. Hơn nữa tư tưởng tinh thần bà cũng không biết gì hết. Bây giờ bỏ bả gì tội lắm, bây giờ biết là sao, chú phải gồng gánh chú lôi bà. Cái năm bệnh viện Chợ Rẫy đưa bên quận 8 nằm rồi đó, một cái tháng trời mê man không biết gì nằm đó, rồi chú phải ngồi chăm sóc đút cơm đút cháo. Mà khi mà tỉnh mắt lại đó, vừa chớp chợt thôi tỉnh lại, chỉ biết có một tên chú thôi. Ông Tâm ơi, vậy thôi. Nhưng mà cái tiếng gọi của bác lúc đó là rất là có giá trị đối với chú, tại vì bữa năm mê man liệt không ở đâu, không nói năng gì đó, ở gọi được cái tên tôi được là tôi rất là mừng. Từ từ cái nằm đó trên nó mới phục hồi chức năng lại, rồi mới xuất viện về. No rồi em đi vô ngủ nghỉ rồi. Trước đó bà còn cầm cọc giấy số được, ví dụ đẩy tới chỗ cái nào đó, bà cũng chìa cái tay ra mời, nhưng mà không nói được thôi. Còn bây giờ đó hết biết chìa hết gì trơn, đi ra đó đi không nổi chú phải kè ra ngồi ghế đó, sáng mua cà phê hay là cái gì đó cho bà uống rồi bà ngồi ở đó, chứ để bà ngồi gục dưới này nó không được thoải mái, cho bà ngồi mà cho thoải mái một chút. Xe cộ nó mất hết rồi, đâu có đẩy bà đi được. Cái xe đẩy á, để bên hông á, mấy người hút rác ta tưởng nó xe bỏ, nó hút luôn cái chiếc xe rồi, không có chiếc xe nữa đó, sao đẩy bà. Còn chú đi chạy chiếc đạp rồi lọt rẹt vậy đó, nó khỏe một chút, đợi bà mệt thì bà bị gian nắng gian nôi rồi chú đẩy đi cũng cơ cực lắm. Có tôi đi thì với bà không ai trông. Còn thí dụ bây giờ bà ở nhà bây giờ đó thì tôi phải chạy chừng tiếng đồng hồ bà chạy về, rồi bà đi tới bò tới luôn té ngã vậy đó, nó phiền phức nữa. Tiểu tiện bà không có biết bà tiểu lúc nào hay là bà tiện lúc nào. Để vô đi, đại đi, quần áo đổ hết rồi thì mình phải thay quần thay áo cho bà, hay là những đồ dơ mình giặt giũ. Giờ theo chú quan niệm chú nghĩ á, thì sống ngày nào hay ngày đó, chứ mà tương lai thì nó cũng mù mịt. Bây giờ ước mơ của chú thì cũng cần số vốn, chẳng hạn mua bán thì những chiếc đường hay gì đó gần gũi bả, lo cho bả tiện hơn. Nghe cũng cần chiếc xe lăn để đẩy cho bả đi, tại chiếc kia nó bị đã lấy rồi mất, chú cũng ước mơ như thôi. Mình không có đòi hỏi gì quá đáng. Tay bưng chén muối đĩa gừng, gừng cay muối mặn, xin đừng quên nhau. Em cảm thấy rất là khâm phục cái tình cảm mà cô chú dành cho nhau. Tôi sẽ hát cho hoàn cảnh của chú Tân để giúp đỡ một phần nào đó cho chú khi về già. Một ngày trong veo, một mùa nghiêng nghiêng, cánh đồng xa mờ, cánh cỏ nghiêng cuối trời.
giấc mơ chưa bao giờ em về. Một tiếng chuông chùa và gió theo em trôi về con đường, và nắng theo em bên dòng sông vắng. Mùa đã trôi đi những miền xanh thẳm, người đã quên đi những lần em buồn. Từng dấu chân xưa trên đường em về giờ đã ra hoa những nhành hoa vắng. Người đã đi qua những lời em kể, này giấc mơ chưa bao giờ em về. Một tiếng chuông chùa, này giấc mơ chưa bao giờ em về. Một tiếng chuông chùa. Chào em, Kim Anh. Xin chào anh Đại Nghĩa. Với câu chuyện mà Kim Anh đã mang đến cho chúng ta ngày hôm nay, câu chuyện của gia đình bác Nguyễn Văn Tân, chắc chắn một giấc mơ bình yên với tiếng chuông chùa như thế lại là một cái điều vô cùng xa xỉ. Con xin mời bác lên sân khấu ạ. Bình thường công việc của bác là mình đi bán vé số phải không ạ? Dạ, bán vé số dạo để nuôi bà. Dạ, bán vé số dạo. Nhưng mà rồi khi mình đi như vậy, bác ở nhà, bác gái ở nhà một mình đó rồi làm sao ạ? Không có bà ở nhà thì coi như bà cũng không biết gì, mình canh giờ dắt bà đi đứng để vệ sinh cho bà. Đi chừng tiếng đồng hồ mình quành lại. Là cái 1 tiếng đồng hồ là mình phải quay trở lại nhà để mình xem coi tình hình bác gái như thế nào. Dạ, bác đã phải chăm sóc cho bác gái như vậy là đến nay là bao nhiêu năm rồi ạ? Bà từ bệnh bây giờ là khoảng chừng 10 mấy năm rồi đó. Dạ, từ lúc là bệnh là 10 mấy năm rồi. 10 năm đã bệnh đó. Vậy lúc mà bác gái chưa bệnh thì như thế nào chú? Thì bác cũng lúc đó là bác gái có đi làm mua gì bán không ạ? phụ bán vé số rồi ở ngoài đường á. Dạ. Rồi sao bà bị bệnh rồi tới bây giờ không có mua bán được. Dạ. Rồi chú phải săn sóc cho bà. Dạ. Bây giờ đó vợ chồng cũng không có con cái, hoàn cảnh cũng chật vật. Bây giờ mà bỏ bà thì ai đâu trông, ai đâu coi, mà lương tâm mình không cho phép. Bây giờ lúc mà nó lành lặn với nhau thì mình chung sống với nhau. Bây giờ bà bệnh tật như vậy đó thì mình cũng cố gắng để mà giúp cho bà. Dạ, hai bác sống với nhau tính đến nay là được bao nhiêu năm rồi ạ? Coi như là sống tới với bà năm nay khoảng chừng 35 năm. Một cái hành trình rất là dài, 35 năm ở bên nhau. Mà nói về cái mặt tích cực á, thì em cảm thấy là đây là một hình mẫu của một cặp vợ chồng già yêu thương nhau, mặc dù hoàn cảnh rất là khó khăn, mặc dù về cơ thể, về sức khỏe không có còn lành lặn gì hết, nhưng vẫn chọn để ở cùng nhau. Bác vẫn chọn để chăm sóc bà. Thì đây là một cái bức tranh rất là đẹp. Con rất là ngưỡng mộ cái tình cảm của hai bác. Hồi nãy trong cái đoạn clip con xem á, con có thấy bác nói sơ qua về bác bị mất chiếc xe lăn. Mà chính vì mất cái xe lăn cho nên là bây giờ không có đẩy bác gái đi được. Chứ lúc trước là mình đi bán vé số là mình có đẩy bác gái theo phải không ạ? Dạ. Nhưng mà tại sao mình mất cái xe đó? Đừng dựng ở bên hông chỗ nhà trọ đó, rồi mấy người ta hốt rác, ta tưởng là xe bỏ rồi nó lấy luôn. Dạ. Và từ khi mình mất cái xe là mình không có đẩy bác gái đi cùng được, là phải để ở nhà. Vậy bây giờ con xin phép con được tặng cho nhà mình một chiếc xe lăn. Được không ạ? Dạ. Con gửi kèm thêm 3 triệu đồng nữa nghe. Cái này xin phép phải giám khảo trước, thường giám khảo sẽ là người mở lời. Nhưng mà bởi vì đây đang nói về câu chuyện chiếc xe lăn của bác và bác gái nha, con hy vọng rằng bác sẽ có cái xe, một cái phương tiện để đẩy bác gái đi cùng. Hai vợ chồng cũng hữu hỉ với nhau và bác đỡ phải vất vả trong cái việc là cứ phải chạy tới chạy lui chăm nom cho bác gái nữa nha. Em nối tiếp anh Nghĩa, em gửi bác 5 triệu. Con thực sự quá xúc động. Con ngưỡng mộ tình cảm của chú dành cho cô nữa. Con ngưỡng mộ vô cùng. Con xin gửi đến cô chú 10 triệu nha. Con Ngọc Sơn thương lắm nha chú nha. Con ngưỡng mộ lắm nha. Dạ, cảm ơn. Hy vọng rằng với số tiền này, chưa kể một lát nữa Kim Anh tham gia chương trình, mình có giải thưởng, có thêm khoản tiền nữa, mình gửi cho nhà mình luôn bác ha. Dễ thương vậy không?
bác tuy là cực khổ nha, nhưng mà trong cái cách nói chuyện của bác á, mình vẫn thấy được cái sự lạc quan. Dạ, vẫn thấy được cái sự lạc quan chứ không phải một cái sự mà bế tắc hay tuyệt vọng từ bác đâu. Con hy vọng rằng bác luôn giữ cho mình được cái tinh thần như vậy để chăm cho bác gái ở nhà. Giống như bác nói á, lương tâm mình không có cho phép để mình bỏ, cho nên là vẫn phải tiếp tục gắn bó với bác gái và chăm sóc bác hết sức của mình bác nghe. Dạ đúng rồi. Bây giờ con mời bác về chỗ nè. Và bây giờ thì chúng ta sẽ quay lại với Kim Anh. Khi mà Kim Anh bước ra sân khấu, chị nói trong bụng trời ơi, sao mà xinh thế, như một nàng công chúa, như một cô tiểu thư vậy. Và khi mà em hát, cái giọng hát của em nó cũng rất là dễ thương, nó cũng rất là trong trẻo. Với một cái phần trình diễn như vậy thì chị nghĩ là tròn trịa. Khi mà nghe giọng hát của em với một bài hát Giấc Mơ Trưa, và đặc biệt là cái phía sau, cái background của em là một những cây trúc cây tre, trời ơi nghe nó đã lắm luôn á. Từ nãy đến giờ anh nói thiệt luôn là giọng hát em đã trong veo y như là cái background phía sau. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Xin mời ba thí sinh chúng ta hãy cùng quay trở lại sân khấu để chờ đợi điểm số của mình từ chiếc máy chấm điểm thông minh. Điểm số vòng 1 dành cho Bửu Nguyên, Nghi Xuân, Thế Phong và Kim Anh. Xin mời. Bửu Nguyên 84 điểm, Nghi Xuân 80 điểm, Thế Phong 79 điểm và Kim Anh 80 điểm. Như vậy là Bửu Nguyên, em là người có điểm số cao nhất trong vòng đầu tiên. Em được quyền chọn một trong 3 thí sinh còn lại để hát song ca cùng với mình. Dạ, em chọn anh Thế Phong ạ. Chọn Thế Phong. Dạ. Như vậy là hai người nữ này sát cùng với nhau ha. Thưa quý vị khán giả và thưa các vị giám khảo, nãy giờ thì Đại Nghĩa có nhờ các em bên ban biên tập để tìm về thông tin chiếc xe tập đi dành cho bé Khánh Ngọc. Vậy thì anh sẽ gửi đến cho gia đình của Vàng chiếc xe này trị giá là 7 triệu đồng em nha. Và hy vọng rằng bé sẽ có cơ hội để tập đứng và tập đi trên chiếc xe này. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với các thí sinh đang có mặt trên sân khấu của chúng ta. Hai chàng trai này sẽ bấm nút đầu tiên để chọn ra xem cái bài hát nào mà các em sẽ cùng song ca với nhau ở vòng sau. Xin mời. Rồi, mời em đặt tay vào nút bấm. 3, 2, 1, bấm nút. Bài hát đang liên tiếp chạy lên, càng lúc càng nhanh và sẽ dừng lại ở bài nào? Đó là bài Giọt Lệ Đài Trang. Biết bài này không Nguyên? Dạ, lúc trước em có hát nhưng em mấy cái bài này ở miền Tây mình mê lắm. Còn em sao, Phong biết bài này không? Dạ em biết chứ mà em chưa hát bài này ạ. Chưa hát bài này bao giờ hả? Không sao, mình cứ thử sức mình đi nha. Bây giờ mời hai chị em đặt tay vào nút bấm nào. 3, 2, 1, bấm. Và đó là bài Hồ Trên Núi, một sáng tác của nhạc sĩ Phó Đức Phương. Bài này khó nghe. Trời ơi, Kim Anh ơi, em biết bài này không? Thuyền dạ, ta ngược, thuyền ta xuôi. Còn chị sao, chị Nghi Xuân? Dạ em cũng có nghe bài này rồi thì anh. Có nghe rồi nhưng mà bài này không có dễ hát. Chúc cho hai chị em hát thật hay bài hát này để chinh phục các vị giám khảo và khán giả nha. Thưa quý vị, chúng ta sẽ đến với vòng 2, vòng mang tên chinh phục. Thưa quý vị, ở vòng thi này thì hai thí sinh sẽ hát song ca cùng với nhau để chinh phục các vị giám khảo. Nếu như ở vòng 1 thì điểm số được đến từ cái máy chấm điểm thông minh. Ở vòng 2 này thì các vị giám khảo sẽ là người trực tiếp chấm điểm phần thi của các bạn. Vì vậy hy vọng rằng các bạn sẽ thật tự tin để có thể hát thật hay chinh phục các vị giám khảo của chúng ta. Đầu tiên sẽ là đôi song ca Thế Phong và Bửu Nguyên với ca khúc Giọt Lệ Đài Trang. Xin mời quý vị cùng thưởng thức. Ngày xưa ai lá ngọc cành vàng, ngày xưa ai quyền quý cao sang. Em chính em ngày xưa đó ước xây đời lên tột đỉnh nhân gian. Ngày xưa ai mến nhạc yêu đàn, ngày xưa ai nghệ sĩ lang thang. Chính tôi
ngày xưa đó cũng đeo bồng mơ người đẹp lâu son. Rồi một hôm tôi gặp nàng, đem tiếng hát cung đàn với niềm yêu lai láng. Nhưng thơ nỗi quá bé bàng, bao tiếng hát cùng đàn, người chẳng mang con chê chán. Nhìn đời thấy lắm phù phàng, mượn tiếng hát cung đàn với niềm đau dĩ vãng. Hay đâu sông tố lang chàng, lên gác tia huy hoàng, siêu đồ theo nước mặt nàng. Còn đâu đâu lá ngọc cành vàng, còn đâu đâu quyền quý cao sang. Em hỡi em ngày xưa đó, đến bây giờ phiêu bạt giữa trần gian. Gặp anh vẫn tiếng nhạc cùng đàn, đợi anh vẫn nghệ sĩ lang thang. Em nhớ xưa rồi em khóc, tôi thoáng buồn tuôn dòng lệ đài trắng. Gặp nàng đem tiếng hát cung đàn với niềm yêu lai láng. Nhưng thơ nỗi quá bé bàng, bao tiếng hát cùng đàn, người chẳng bàn con chê chán. Nhìn đời thấy lắm phù vang, mượn tiếng hát cung đàn với niềm đau xí vàng. Hay đâu sông tố lang chàng, lên gác tia huy hoàng, chiêu đồ theo nước mặt nàng. Còn đâu đâu lá ngọc cành vàng, còn đâu đâu quyền quý cao sang. Em hỡi em ngày xưa đó, đến bây giờ phiêu bạt giữa trần gian. Gặp anh vẫn tiếng nhạc cùng đàn, đợi anh vẫn nghệ sĩ lang thang. Em nhớ xưa rồi em khóc, ôi thoáng buồn thuôn dòng lệ đài trắng. Em nhớ xưa rồi em khóc, tôi thoáng buồn thuôn dòng lệ đài trắng. Hay quá, đi đâu nữa? Ông này ngộ ghê, ông hát xong ông bỏ chạy hoài. Rồi, hai em lùi xuống đây chút nha. Hát xong ca hai người cho nên là tự tin hơn phải không? Thoải mái hơn đúng không em? Phong đỡ rung hơn so với vòng đầu chứ Phong? Đỡ hơn nhiều ha. Rồi, vậy thì bây giờ mình sẽ nghe giám khảo nhận xét về tiết mục vừa rồi. Xin mời anh Ngọc Sơn. Hai em hát thì thực sự cả ba chúng tôi đều có một cái ý nghĩ giống nhau, rằng Nguyên á, hát cái bài đầu có lẽ tốt hơn, tại bài đó chuyên về thể lực. Và Phong hát bài đầu thì tại vì chọn nhầm bài khó quá so với những ca sĩ mới chập chững. Thì
Em bị rớt nhịp quá nhiều, nhưng vào đến bài này thì lại tốt. Vấn đề là Nguyên bị phát âm. Tại vì sao có nhạc bolero thiên biến vạn hóa như vậy? Tại vì không phải Bắc, không phải Trung, không phải Nam luôn. Nó ở lưng lửng phía giữa. Phát âm thì giọng Bắc, nhưng mà ngũ cung là của cải lương giọng Nam. Nó ảnh hưởng rất là nhiều. Cho nên rất nhiều bài bolero để chuyển thể cải lương. Nguyên thì hát bị chữ, anh muốn nói phát âm là chữ vàng thì ra chữ vàng. Em phát âm nhầm, em nói chữ vàng được. Ngày xưa ai lá ngọc cành vàng, cho vàng vàng. Rất nhiều bạn phát âm kiểu đó cứ. Ngày xưa ai lá ngọc cành vàng, ngày xưa ai quyền quý cao sang. Vàng là vàng chứ không có vàng. Đó là một trong những cái yếu tố mà chúng tôi muốn nhắc nhở các bạn. Nói chung các bạn có tố chất hát rất là hay rồi, còn thêm rèn luyện và phát âm nữa là một chuyện nữa. Dẫu sao hai bạn hôm nay hát bài này rất là tốt. Tôi chúc mừng hai bạn. Dạ, cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn. Đối với ca khúc này thì đúng là nó thuộc về cái sở trường của anh Phong. Cho nên anh Phong hát rất là mềm mại, rất là tình cảm và chị nhịp về nữa, cho nên mọi thứ nó đâu vào đấy. Còn đối với Nguyên thì giọng quá là sáng và nó nội lực hơn cái bài này cần, cho nên là nó đang bị over hơn cái bài này, nó cần mềm mại hơn. Nhưng mà không phải vì thế là Nguyên không hát hay, mà chỉ là bị vô thế thôi, vô cái bài không phải là bài tủ của mình đó. Nhưng mà thấy là Nguyên rất là chịu khó giao lưu với anh Phong, nhưng mà anh Phong là bị run hay gì á, không có nhìn Nguyên một giây nào hết trơn á. Gặp anh vẫn tiếng nhạc cùng đàn, đợi anh vẫn nghệ sĩ lang thang. Em nhớ xưa rồi em khóc, hối thoăn buồn thuần dòng lệ đai trắng. Ổng đâu cứ nhìn ổng hát, ổng chơi mình ổng vậy nè, rồi ai hát gì kệ. Đặc biệt là những cái nốt trầm là phải nhìn xuống đất. Là có như là hình như là cho cái nốt nó xuống dưới, nhìn xuống đất là để cho nó trầm hơn hay sao, hay là đúng nốt. Nói chung là anh Phong phải giao lưu, anh Phong đừng có như vậy không. Dạ, cảm ơn các vị giám khảo. Mời hai bạn có thể vào trong nghỉ ngơi nha. Tiếp theo chúng ta sẽ đến với hai người phụ nữ còn lại, cô gái xinh đẹp Kim Anh và chị Nghi Xuân, ca khúc Hồ Trên Núi của cố nhạc sĩ Phó Đức Phương. Xin mời quý vị cùng theo dõi.
ta ngược, thuyền ta xuôi giữa dòng nước bạc, nhịp treo ta bơi. Ai đắp đắp, ai phá nuôi, cho hồ nước này là mặt ngược soi. Non xanh mà nước biếc thôi à. Khoan nhật mái treo là khoan nhật mái treo. Ôi à, Nhìn bóng chiều in ngấn nước, ta nhìn đất trời một dòng nghiêng soi. nghe tiếng rừng, nghe tiếng suối, xôn sang mái treo nhịp đời sinh sôi. Thuyền về mà bên môi. Ôi à, Cá nặng lưới đời là cá nặng lưới đời. Ôi à, cá nặng lưới đời là cá nặng lưới đời. Ôi à. Xuất sắc, xuất sắc. Ôi trời ơi, Ôi hát trời lên ơi. muốn lên núi chơi luôn. Thưa quý vị, chúng ta vừa thưởng thức một màn song ca đỉnh tuyệt vời, của đỉnh. ngang tài ngang sức, kỳ phùng địch thủ ha. Mê nhất cái vụ mà ôi a đó, cái chữ a kéo nó dài hết cái bảng chữ cái luôn. Không, anh mê nhất á, là cái cô giáo cô hát cái chữ nó cá nặng lưới đầy trời Dạ. cái chữ nó đã ôi là đã, nó giống y như là một cô gái ở miền núi, miền núi. núi luôn. Trời ơi cái gì mà giọng luôn nghe người ơi, nghe nổi da gà luôn đó. Trời Dạ. thích lắm luôn Như đó. này nghe nói đây là một cái bài không dễ hát, kể cả với Trời. những người chuyên nghiệp, nhưng mà hai thí sinh của chúng ta ra hát bài này quá tuyệt vời. Ý kiến từ các vị giám khảo thế nào? Xin mời Võ Hà Trâm. Đời Trâm không ngờ mà hai cái chất giọng này khi mà hát chung bài này nó lại khá là hợp nhau nha. Chị Xuân, giọng chị quá khỏe mà được vậy bắt mít nữa. Trời, cái ôi a mà hết cái bảng chữ cái mà em nghe đâu mà nó in. non xanh mà nước biếc. Ôi à, Có nghĩa là cái trong cái chất giọng chị nó có cái độ sắc rất là mạnh đó, và rất là hợp với những cái chất bài như thế này. Nó hào sảng vô cùng luôn. Bé Kim Anh không hề kém cạnh. Cái âm sắc của bé nó tuy là nó sẽ mỏng hơn, nhưng nó cũng có một cái độ rất sáng và độ khỏe nhất định của bé. Và hai cái giọng khi mà hòa vào rồi á, nó hợp vô cùng luôn. Và chị rất là thích cái sự sáng tạo của em khi mà em đổi cái giai điệu cho cái phần sau, cái câu hát sau, để cho cái bài nó nghe nó lạ tai hơn. Ai đắp đắp, ai phá nuôi, cho hồ nước này là mặt ngược soi. non xanh mà nước biếc. Nói chung đây là một cái phần trình diễn song ca mà Trâm rất là thích luôn. Chúc mừng hai bạn rất là nhiều. Dạ, cảm ơn giám khảo Võ Hà Trâm. Xin mời giám khảo Vũ Hà. Tóm lại là rất là khó chấm. Hai bạn hát quá hay. Bạn Kim Anh thì có cái sự mềm mại, sáng tạo và đặc biệt là giọng hát chuẩn hơn. Nhưng thích cô giáo vì cô giáo hát rõ ràng, đẩy được bài hát và đặc biệt là để cho người nghe họ nhìn thấy được cái hồn bài hát. Nhắm mắt lại nghe cô giáo hát, tưởng tượng mình đang đứng trên một ngọn núi. Ôi rồi ôi, xong là nhìn xuống là một hồ nước. Chúc mừng hai bạn vì hai bạn đã có một đoạn song ca rất tuyệt vời. Dạ, cảm ơn anh Vũ Hà. Giám khảo khen quá. Thì đây cũng sẽ là một bài toán khó dành cho giám khảo trong cái chuyện mà giám khảo chấm điểm đây. Bây giờ thì xin mời hai bạn Bửu Nguyên và Thế Phong, chúng ta sẽ cùng quay trở lại sân khấu. Mời các vị giám khảo bắt đầu công việc của mình. Và bây giờ chúng ta sẽ biết điểm số. Mời các bạn nhìn lên màn hình. Đầu tiên sẽ là giám khảo Ngọc Sơn. Anh Ngọc Sơn luôn là ông hoàng thân thiện. Anh cho điểm số bao giờ cũng là đều nhau.
ít khi nào mà thấy điểm số chênh lệch từ giám khảo Ngọc Sơn. Tiếp theo xin mời giám khảo Võ Hạ Trâm. Cảm ơn giám khảo Võ Hạ Trâm. Và tiếp theo giám khảo Vũ Hà. Đây là điểm số quyết định. Chúc mừng Kim Anh và Thế Phong. Hai bạn là hai thí sinh có điểm số cao nhất và hai bạn sẽ bước vào vòng trong của chương trình. Còn với Bửu Nguyên và chị Nghi Xuân thì chúng ta sẽ dừng lại tại đây và chúng ta sẽ nhận một phần thưởng dành cho giải khuyến khích. Xin mời giám khảo Ngọc Sơn và giám khảo Võ Hạ Trâm sẽ lên trao bảng tiền thưởng. Giải khuyến khích của chương trình Hát Mãi Ước Mơ trị giá 8 triệu đồng. Xin cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn và giám khảo Võ Hạ Trâm. Và cảm ơn Bửu Nguyên cùng với chị Nghi Xuân đã đến tham gia chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay. Và số tiền này sẽ được chúng ta gửi đến cho hai gia đình, hai câu chuyện mà chúng ta đã mang đến với chương trình nha. Cảm ơn chị Xuân và cảm ơn Nguyên. Còn bây giờ Thế Phong và Kim Anh sẽ bước vào vòng thi cuối của chương trình chúng ta, vòng mang tên Tỏa Sáng. Giấc mơ
trời đổ mưa từng hạt rơi, gạt nhỏ đèn lẻ loi bóng dáng in trên tường loan. Em gối tay tôi để ôn chuyện xưa cũ, gói tròn trong tuổi nhớ. Ôi muốn hỏi có phải vì đời chưa tròn vòng tay, có phải vì tâm tư sâu kín chan tư còn đây, nên những khi mưa nửa đêm làm sao xuyên giấc ngủ chưa đến tìm. Ngoài hiên mưa tuôn mưa lăn xuyên qua áo ai, căng dài nghe vui người. Mưa lên phố nhỏ có một người vừa đã đi đêm nay, để bao nhiêu luyến thương lại lòng tôi. Người những hình ảnh của tim vào lòng đêm, những kỷ niệm cho nhau nếu mất đi xin đừng quên. Tôi thiếp đi trong niềm vui và đêm giấc những giọt mưa cuối cùng. Đêm chưa ngủ nghe ngoài trời đổ mưa từng hạt rơi, gạt nhỏ đèn lẻ loi bóng dáng in trên tường loan. Em hay tôi để ôn chuyện xưa cũ, gói tròn trong tôi nhớ. Muốn hỏi có phải vì đời chưa tròn vòng tay, có phải vì trang thư sâu kín tâm tư còn đây, nên những khi mưa nửa đêm làm sao xuyên giấc ngủ chưa đến tìm. Ngoài hiên mưa tuôn mưa lăn xuyên qua áo ai, căn dài nghe vui người. Mưa lên phố nhỏ có một người vừa đã đi đêm nay, để bao nhiêu luyến thương lại lòng tôi. Khi cho cười những hình ảnh của tim vào lòng đêm, những kỷ niệm cho nhau nếu mất đi xin đừng quên. Tôi tiếp đi trong niềm vui đêm giấc những giọt mưa cuối cùng. Tôi tiếp đi trong niềm vui và đêm giấc những giọt mưa cuối cùng. Cảm ơn Thế Phong. Và bây giờ thì Kim Anh cũng sẽ quay trở lại sân khấu cùng với chúng ta. Giám khảo vừa mới xem cái phần dự thi của hai bạn ở cái vòng cuối cùng này, vòng tỏa sáng. Ý kiến của các vị giám khảo như thế nào? Xin mời giám khảo Võ Hà Trâm. Thứ nhất chị xin nhận xét Kim Anh. Kim Anh chọn cái bài Nhà Em Ở Lưng Đồi, đây là một bài hát không dễ hát đâu. Nó mang cái âm hưởng Tây Bắc. Và khi mà chị dạy học trò cái bài này chị biết là bởi vì nó cứ giống nhau, cái giai điệu nó cứ lặp đi lặp lại giống nhau, cho nên là cái cách xử lý bài nó rất là quan trọng. Em hát em mà không có cái xử lý nhấn nhá từng câu á, cho nó khác nhau á, thì nó sẽ bị đều, nghe nó sẽ dễ chán. Ví dụ nhà em ở lưng đồi, con suối tràn bờ đá,
hương rừng thơm mùa hạ, gió tràn về mênh mang. Đó, nó có những cái âm hưởng của Tây Bắc như vậy, em thêm vào khi mà em hát thì cái bài hát nó sẽ nhiều màu sắc hơn. Nhưng mà nói chung là em có sở hữu một cái chất giọng rất là sáng và ổn định. Hát một cái bài khó như vậy nhưng mà em giữ cái cục hơi em rất là tốt. Anh thấy là hát cũng tròn trịa đấy em ạ. Dạ, tròn Kim Anh trịa. hát tròn trịa tốt đó. Giọng Kim Anh giọng nữ rất là âm sắc, mạnh, đẹp. Mà giọng Linh Dạ Thanh của em giọng nó sắc bén, cái kiểu lên cao kiểu nó bén nó sắc vậy đó. Mà cái độ rung của em thiếu một tí xíu thôi, để học lại cái rung nha. Tại vì nếu mình hát những bài nhạc như Tây Bắc, nhạc Bắc Bộ đó, hoặc là những ca khúc cái ná như vậy thì nó còn người ta đòi hỏi cái độ rung cái kiểu vậy đó. Em thiếu cái độ đó luyện, nhưng mà em luyện sẽ được. Nhưng mà dẫu sao chỉ nhắc nhở em cái đó thôi. Hôm nay em hát rất tốt với ca khúc của em. Còn anh Phong là chị Nguyễn Thị Nhịp đi rồi. Chị Nguyễn Thị Nhịp chỉ đi chơi rồi, chỉ đi ăn trưa rồi, cho nên là ở trên đây ba giám khảo thi nhau thay vai trò của chị nhưng mà cũng không lụm lại được chị Nhịp cho anh. Nói chung là rất là tiếc cho anh Phong, là bài này là một bài hát hay nhưng mà nó cũng là một bài hát khó. Nếu như mà mình không vững nhịp và mình vô những cái bài này là coi như là đi luôn đó. Đó, mà thêm anh tâm lý nữa. Cho nên là thôi kệ, lụm được phần nào thì cứ lụm. Ban giám khảo đã cố gắng hết sức nhưng khả năng có hạn. Nói chung anh Phong có một chất giọng rất là trầm ấm, rất là truyền cảm. Chỉ là cái chị Nhịp chỉ không có đi chơi với anh thôi ha. Chứ còn mà chị Nhịp chỉ về với anh là anh ổn hết á, nhưng mà xui rồi anh chỉ đi thôi. Phong, khi chọn bài ca là tôi thấy là xong phim. Tại vì nhạc của Trúc Phương tôi quá rành. Còn các nhạc sĩ này, Trúc Phương thì chơi về phách nhịp, chặt cái này chặt thả cái kia để cho nó lạ, nó không có monotone, nghĩa là không có giống như các bài khác. Ca sĩ mà không cứng là xong phim. Chúc mừng em với ca khúc này và hãy cố gắng hơn nha. Dạ, cảm ơn giám khảo Ngọc Sơn. Và cuối cùng xin mời anh Vũ Hà. Cái lời khuyên tôi là khi mà các em có đi hát hoặc đi thi một lần nữa thì đừng chọn những cái gì khó quá, nó quá cái vòng tay của mình đó, thì nó bị phí, nó uổng, nó không làm cho mình tỏa sáng, cái đêm đó nó hơi bị uổng thôi. Cảm ơn các vị giám khảo. Và bây giờ sẽ là điểm số từ ban giám khảo. Điểm số đầu tiên sẽ là đến từ giám khảo Ngọc Sơn. $19 điểm dành cho Thế Phong và 20 điểm dành cho Kim Anh. Tiếp theo, giám khảo Võ Hà Trâm. $18 điểm dành cho Thế Phong và 19 điểm dành cho Kim Anh. Cuối cùng xin mời giám khảo Vũ Hà. $19 điểm cho Thế Phong và 20 điểm cho Kim Anh. Như vậy là tổng số điểm từ các vị giám khảo là 56 điểm dành cho Thế Phong và Kim Anh em nhận được 59 điểm từ các vị giám khảo. Và chúng ta vẫn còn một phần điểm số nữa đến từ chiếc máy chấm điểm thông minh của chúng tôi. Xin mời. Và thưa quý vị, như vậy là Kim Anh là người chiến thắng trong chương trình Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay với giải thưởng là 20 triệu đồng. Xin mời giám khảo Vũ Hà, mời anh lên sân khấu để trao giải thưởng này cho thí sinh Kim Anh, và mời hai giám khảo còn lại là Ngọc Sơn và Võ Hà Trâm sẽ trao bảng tiền thưởng cho thí sinh Thế Phong. Hát Mãi Ước Mơ ngày hôm nay thuộc về Kim Anh, trị giá giải thưởng là 20 triệu đồng, và về gì là Thế Phong với giải thưởng trị giá 14 triệu đồng.
Cảm ơn hai bạn đã đến với chương trình Hát Mãi Ước Mơ, và cảm ơn các vị giám khảo, đặc biệt là anh Vũ Hà đã đến với chương trình ngày hôm nay trong vai trò là giám khảo khách mời. Và thưa quý vị khán giả, đến đây thì chương trình Hát Mãi Ước Mơ của chúng tôi xin được phép kết thúc. Như quý vị đã theo dõi qua những tập phát sóng vừa qua thì chúng ta thấy rằng mỗi một tập chúng tôi đều mang đến những câu chuyện như thế, cũng như là những cái nghĩa cử rất là đẹp đến từ tất cả những người xung quanh để giúp đỡ, để chia sẻ cho những hoàn cảnh khó khăn. Và hy vọng rằng Hát Mãi Ước Mơ sẽ tiếp tục làm nhịp cầu nối để chúng ta san sẻ những yêu thương đến với những mảnh đời bất hạnh hơn chúng ta ở xung quanh trong cuộc sống. Cảm ơn sự quan tâm, sự yêu thương theo dõi của tất cả quý vị khán giả. Chương trình Hát Mãi Ước Mơ do Đài Truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng với công ty Điền Quân Group thực hiện. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Hát lên những giấc mơ xanh trong đêm mộng lạnh vẫn hay về qua. Hát lên tiếng hát yêu thương cho đôi chân bình yên cất bước. Hát lên hát mãi ước mơ trong ta từng giờ cháy lên niềm tin. Hát lên câu chuyện tình